Chào mừng các bạn đã đến với kênh Góc Bếp Nhỏ. Hôm nay thì mình xin chia sẻ đến các bạn cách làm món sữa đậu nành với công thức đổi mới một chút. Các bạn có thể làm được món sữa đậu nành độc đáo lạ miệng để cho gia đình mình thưởng thức. Nguyên liệu để làm món sữa đậu nành của mình hôm nay thì gồm có 100g đậu nành, 50g lạc hay còn gọi là đậu phộng, 200g đường cát trắng, vài chiếc lá dứa và 50g sữa ông thọ. Lượng đường và sữa ông thọ thì các bạn có thể thay đổi tùy theo khẩu vị nhé. Đối với phần lạc này thì các bạn có thể thay thế bằng đậu xanh cũng rất là ngon nhé. Bây giờ chúng ta sẽ bắt tay vào làm. Đầu tiên đối với đậu nành thì các bạn cần ngâm đậu nành với nước trong khoảng thời gian từ 8 đến 10 tiếng cho đậu nành nở ra. Đậu nành ở đây thì mình đã ngâm với nước và nó đã nở ra rất là to rồi này. Mình có thể tách được cái lớp vỏ rất dễ dàng. Và bây giờ mình sẽ chà đi cái lớp vỏ bên ngoài nhé. Vì cái lớp vỏ của đậu nành này sử dụng không tốt nên là mình sẽ bỏ đi. Các bạn chà sát để loại bỏ đi cái phần lớp vỏ đậu nành bên ngoài. Sau đấy các bạn mang đi rửa thật sạch. Và đây là đậu nành mình đã tách bỏ vỏ và rửa sạch. Phần lạc thì mình sẽ mang đi rang chín. Các bạn rang lạc tầm 15-20 phút ở chế độ nhỏ lửa đến khi mà hạt lạc chuyển sang cái vỏ ngoài của hạt lạc nó chuyển sang cái màu nâu thẫm và mình ngửi thấy cái mùi thơm của lạc ấy thì khi đấy là đạt nhé. Lạc của mình như thế này là được rồi. Mình sẽ tắt bếp và để cho lạc nguội. Này các bạn có thể nhìn thấy. Lạc sau khi rang chín các bạn để 5-10 phút cho lạc nguội hoàn toàn. Sau đấy các bạn chà sát vỏ. Và đây là phần lạc mình thu được. Nếu mà các bạn sử dụng đậu xanh thay thế cho lạc thì các bạn có thể sử dụng bột đậu xanh cũng được. Hoặc là các bạn có thể sử dụng hạt đậu xanh nguyên và mình rang chín lên cũng được nhé. Bây giờ mình sẽ cho phần đậu nành và lạc vào trong máy xay sinh tố xay nhỏ. Với 100g đậu nành và 50g lạc thì mình sẽ sử dụng từ 800 đến 1000ml nước nhé. Bây giờ mình sẽ cho hết cái phần đậu nành này vào trong máy xay sinh tố. Mình sẽ cho lạc vào cùng luôn nhé. Sau đấy mình sẽ cho nước vào. Đối với máy xay sinh tố thì các bạn nên cho nước khoảng 2 phần máy thôi, để khi mình xay nó không bị trào ra ngoài. Mình sẽ xay nhỏ phần đậu nành và lạc này ra. Các bạn cứ xay khoảng 30 giây, các bạn lại cho máy nghỉ một chút rồi mới xay tiếp nhé. Không là máy của mình rất dễ bị nóng và hỏng máy đấy. Khi đã xay nhỏ đậu nành và lạc rồi thì mình sẽ lọc qua một cái rây và cho vào trong một cái nồi. Các bạn mà có cái khăn vải xô thì các bạn sử dụng để lọc thì nó sẽ kỹ hơn nhé, nó sẽ không có bã. Lọc xong rồi thì phần bã mình lại cho vào trong máy xay sinh tố và tiếp tục xay nhé. Mình tiếp tục cho nước vào. Và đây là phần nước đậu nành mình thu được. Mình sẽ lọc qua rây một lần nữa. Vì mình lọc bằng rây nên mình phải lọc đi lọc lại nhiều lần. Các bạn mà có cái khăn vải xô các bạn lọc thì nó sẽ kỹ hơn nhé.
Và bây giờ mình sẽ mang nồi nước đậu nành này đi nấu chín. Mình sẽ cho nồi nước đậu nành lên bếp để ở lửa to nhé. Và mình sẽ cho phần lá dứa mình đã chuẩn bị sẵn vào. Vừa đun thì thi thoảng các bạn khuấy đều để cho phần bột đậu nành ở dưới nó không bị cháy. Khi nồi nước đậu nành bắt đầu sôi thì mình sẽ cho 200g đường mình đã chuẩn bị sẵn vào cùng. Các bạn có thể cho đường sau mình hòa tan khi mình uống cũng được nhé, mà mình thì mình cho luôn. Tùy theo sở thích và khẩu vị của các bạn mà các bạn có thể tăng giảm lượng đường. Tiếp đến mình sẽ cho vào cùng 50g sữa đặc. Các bạn khuấy cho phần sữa đặc và đường tan hết ra. Các bạn đun cho nồi sữa đậu nành sôi thêm khoảng chừng 5 phút nữa. Các bạn hớt bỏ bọt nếu có nhé. Các bạn đun mà khi thấy phần lá dứa nó chuyển sang cái màu xanh trong này và ngửi thấy mùi thơm của đậu nành, của lạc, thì khi đấy đậu nành của mình đã chín rồi. Bây giờ mình sẽ tắt bếp. Đậu nành này các bạn có thể thưởng thức ngay lúc nóng, hoặc các bạn có thể để nguội, sau đấy cho vào lọ cho ngăn mát tủ lạnh mình dùng dần cũng được nhé. Bây giờ mình sẽ vớt bỏ đi những chiếc lá dứa này và mình sẽ múc sữa đậu nành ra bát để cùng thưởng thức nhé. Và đây là ly sữa đậu nành nóng hổi mình vừa hoàn thành nhé các bạn. Rất là thơm. Sữa đậu nành này thì các bạn có thể để nguội, sau đấy cho vào ngăn mát tủ lạnh để trong khoảng 2 đến 3 ngày nhé. Nếu mà muốn thưởng thức nóng thì các bạn có thể cho vào lò vi sóng. Mình quay cho nó nóng lên. Bây giờ mình sẽ uống thử nhé. Wow, sữa thơm vị của đậu nành, của lạc và thơm vị của sữa đặc, lá dứa. Rất là ngon các bạn ạ. Thêm một chút lạc rang vào. Khi mình thưởng thức cái món sữa đậu nành này, nó có cái hương vị khác hẳn so với cái sữa đậu nành mà mình hay mua ở ngoài tiệm ấy. Sữa đậu nành thì có độ ngọt vừa phải. Nếu các bạn muốn uống mát thì các bạn có thể cho thêm một chút đá. Cách làm sữa đậu nành thì chắc hẳn đã rất nhiều bạn biết rồi, nhưng mà thường thì mình chỉ làm sữa đậu nành nguyên chất thôi, phải không nào? Với chia sẻ của mình hôm nay thì hy vọng rằng các bạn có thể làm được món sữa đậu nành độc đáo, khác lạ, lạ miệng một chút để cho người thân mình cùng thưởng thức nhé. Chúc các bạn thành công và ngon miệng với cách làm món sữa đậu nành này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thấy video hữu ích, các bạn đừng quên nhấn like, chia sẻ video, đồng thời đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Giờ thì chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo của kênh. Các bạn có thể cho vào cùng với dâu tây một chút sữa tươi hoặc là một chút nước đun sôi để nguội để xay cùng nhé. Dâu tây sau khi xay nhỏ thì mình sẽ lọc qua rây và mình cho luôn vào cùng với phần sữa chua mình đã ủ. Vì dâu tây mình cho một chút sữa tươi vào, mình xay cùng nên là màu dâu tây nó sẽ không được đỏ tươi. Mình sẽ bỏ cái phần hạt này đi. Tiếp đến mình sẽ cho phần dâu tây mình đã thái nhỏ vào cùng luôn cái tô đựng sữa chua. Mình sẽ trộn đều lên. Mình sẽ cho phần sữa chua dâu tây này vào trong một cái ca có cái miệng rót này, để mình rót vào trong các cái túi cho nó được dễ. Sữa chua mình để đầy tiếng nên là nó rất là đông. Đây, các bạn có thể thấy phần sữa chua của mình này rất là mịn. Mình sẽ ăn nhé. Wow, rất là ngon các bạn ạ.